ini.
Đi rồi, vừa mới đi vào.
sao em nhỉ? Em thì sao nhỉ? Sao nhỉ? Khoai này, Có bí rồi đây anh ạ. có bí. Gì đấy?
đây nữa này. Đấy. Bình á. Đây. Anh gọi là thích. Mày đang nam. Anh gọi đi. Thích. Mày đang nam. Gọi đi. Thích. Đâu rồi? Nó đi ngủ rồi. Mày đang nam. Trứng cho con nhá. Để ngã mùm đấy. Hù đấy. Mẹ bóc trứng cho con này. Rồi đưa đây mẹ sẽ bóc trứng cho con nhé. Nóng nhá. Đây mẹ cho này. Đi ơi. Con cắn. Đây này cho con cầm này. Đây. Không ăn à? Ra đây nào. Thú à? Cái bưởi á? Đi con ơi đi. Hoan hôn ơi nhá, con ngủ đây nhá.